các bạn, chào mừng các bạn đã đến với Slimy. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách làm slime Hồng Kông nha. Thì nhà mình có hơi ồn thì các bạn mong các bạn thông cảm, tại vì gần nhà mình có một cái nhà trẻ đây bên cạnh luôn nè, nên là có tiếng trẻ em hơi ồn. Nếu các bạn không nghe mình rõ thì mong các bạn thông cảm nha. Đầu tiên thì mình sẽ giới thiệu nguyên liệu trước nha. Đầu tiên thì mình sẽ có một cái hũ, ở trong này thì có slime nha. Tí nữa mình sẽ bỏ slime ra. Đây là slime trong, mình đã đợi cho thời kỳ nó trong, mình đã được 3 lần rồi. Còn cần một tô, trong này có nước ở đây, và kim tiêm giấy để trang trí, và còn có tram nha, màu. Và mình còn có một cái ly, nhưng mà mình không biết để gì nên mình cứ để đó thôi. Và một cái slime trong, rất là trong nha. Rồi bây giờ mình sẽ đi làm, bắt đầu làm việc nha. Rồi ok nha. Đầu tiên mình sẽ lấy cái tô ra, mình vừa mới mua tô luôn. Và đây là slime trong của mình sẽ quét cái slime trong của mình ra nha. Các bạn thấy không? Nó rất là trong luôn. Quét ra đây hết. Hình như là cái slime trong này của mình nó hơi chảy nhưng không sao hết. Đây là chiếc slime trong của mình. Nó thơm một mùi gì mà mùi candy wash, có nghĩa là kẹo ngọt đó các bạn. Rồi bây giờ thì mình sẽ lấy cái ly và bỏ cái slime vào một bên. Mình sẽ cho các bạn xem cái slime này luôn. Nhà nó đây chụp thời kỳ rất là trong. Đây, mình sẽ bỏ nó vô đây, cất nó đi. Cái này nó không quan trọng nha. Đây là cái slime trong. Mình sẽ lấy cái hộp đựng. Rồi đầu tiên mình sẽ trang trí ở dưới đáy trước nha. Đầu tiên dưới đáy thì mình sẽ, cái làm slime mình có rất là đơn giản luôn. Mình đã học cách của chị cái chú. Mình cần một cái hũ không các bạn. Sau đó mình trang trí một cái gì tùy thích ở dưới đáy được. Hoặc các bạn có thể cho cố hoặc là cho kim tuyến, nhưng mình rất là thích kim tuyến giấy nên mình đã bỏ nhiều vô ha. Đấy, cho vô, đã cho vô rồi. Bây giờ mình sẽ cho màu ở dưới đấy. Các bạn thích cho nhiều hay cho ít, và mình lựa màu vàng. Mình sẽ cho một dòng ở giữa đó. Tiếp theo mình sẽ cho slime của mình vào nha. Để slime trong của mình vừa mới làm nó hồi 2 tuần trước, rồi cho nó trong đó các bạn. Đây, các bạn cứ để 1-2 tiếng gì đó thì các bạn sẽ thấy màu loang ra nha. Ok, mình sẽ lấy cái tay, cái trỏ của mình ấn nó xuống. Rồi mình sẽ đặt thêm một lớp kim tuyến nữa. Mình nghĩ là mình sẽ cho thêm một chai hoặc là cái gì đó các bạn thích yêu thích nha. Rồi sau đó thì mình sẽ đặt cái thêm một lớp slime nữa. Slime mình làm rất là dẻo luôn. Các bạn rất là thích slime trong bên mình. Và mình còn bán slime trong rất là rẻ, chỉ có 35.000 mà hũ đầy thế này nha. Và sắp tới mình sẽ có một restock slime này. Cái này cũng trong đoạn restock của mình đó. Đấy, các bạn thấy rất là xinh. Sau đó mình sẽ đặt cái trong của mình vô. Đặt trong vô, đúng rồi. Sẽ đặt cái trong nó lại.
mình sẽ đi kiếm một cái chai nha. Sau bao nhiêu lâu mình đi kiếm thì mình kiếm được hạt fishbowl rồi các bạn. Sẽ bỏ một chút ra tay, rắc vô. Đây là hạt slime Hồng Kông á, nên mình chỉ cho vài hộp thôi. Ok, tiếp theo mình sẽ cho thêm một lớp slime nữa nha. Sẽ đặt thêm vài hộp nữa. Sẽ nhỏ thêm miếng màu. Sau đó mình sẽ đặt thêm một lớp slime nữa. Slime mình rất là trong nha. Mình sẽ cho thêm một lớp giấy nữa nha. Mình sẽ đặt thêm một lớp slime nữa nha. Slime này sẽ có trong đợt restock của mình. Nhiều quá, nhiều quá. Giấy. Và các bạn biết mình là một người rất là lè lối luôn đúng không? Thì cái slime nào mình cũng cho cùng một đống đồ vào. Ok, bây giờ mình sẽ đặt vào. Thì trong video mình đó thì mình sẽ cho các bạn xem thành phẩm nha. Trong một video nào đó thì các bạn hãy úp ngữ lại để cho hay là mấy cái gì nó không được đại phía dưới nha. Mình sẽ để ở ngoài nắng nha. Và mình sẽ cho các bạn xem cái slime của mình. Đây là slime còn dư á. Slime bên mình làm rất là đặc, dẻo và trong luôn. Mình sẽ cho thêm một miếng màu. Đây là vàng. Sẽ cho các bạn xem chất slime bên mình. Và Kiki Waka, Biggie Slime và chị cà chua và Baby Cuba Home để chơi thử chất của mình. Và thể mình làm rất là đẹp, đặc và rất là dẻo nữa luôn, rất là trong. Slime bên mình thì rất là nhẹ. Đây, một hũ như thế này chỉ có giá là 40. Còn một hũ thế này, đây là hũ công đó nha, 50. Và các bạn mua hũ bánh flan á là 25.000 nha. Slime bên mình làm rất là đẹp. Bây giờ mình sẽ cho cái slime sắp trong vào đây.
video của mình đến đây cũng đã kết thúc. Nếu các bạn thích video này hãy cho mình một like và đừng quên đăng ký, subscribe, chia sẻ cho mình nha.